Vì sao? 326 nhân mạng nhà họ Bạch. Vì sao chỉ còn lại một mình ta? Giá. Không được bắt nạt Đại Hắc. Có ta ở đây, các ngươi đừng hòng tiến lại gần. Ha ha ha. À. Ha ha ha. Ta. Đại Hắc đừng sợ. Ta mang cho ngươi thứ tốt đây. Thế thì. Thiếu gia, mau đi thôi. Một lát nữa đại phu nhân sẽ mang đấy. Đi thôi, đi thôi. Đại Hắc theo kịp nhé. Đại Hắc, vào đi. Ừ. Cuối cùng cũng tìm được các ngươi rồi. Ha ha ha. Lão gia, mọi thứ đều đã chuẩn bị xong, chỉ đợi tiên sư của Hạo Nguyệt Tông đến thôi. Chư vị, hôm nay là Song Hỷ Lâm môn, tiểu nữ Tĩnh Vũ được Hạo Nguyệt Tông ưu ái, nhập tông môn tu hành, đây là phúc phận của Bạch gia. Hơn nữa, hôm nay là sinh thần 14 tuổi của ấu tử Bạch Phàm ta. Ha ha ha, chư vị đã cất công đến đây, Bạch mỗ cảm kích không thôi. Bạch phủ cung nghênh hai vị tiên sư. Được, theo chúng ta đi thôi. À. Ai? À. Cái này. Sao đột nhiên trời lại đổ mưa thế? Nhị ca, đã xảy ra chuyện gì vậy? Trốn đi, mau đưa cả nhà trốn đi, thứ này. Ta không nên đụng vào nó. Nhị ca, ai làm, nói rõ đi. Hoang cổ bí cảnh. Sau khi cấm chế vỡ vụn, dưới mặt đất chôn giấu thứ này. Ta vừa chạm vào liền bị nó để mắt tới. Không phải người, cũng không phải thú, là xương đen. Xương đen có mắt. Đuổi giết ta suốt dọc đường trở về. Đây là mảnh vỡ hư không sinh ra từ cấm chế bí cảnh bị vỡ. À. Bạch Phúc thúc. Truy Đình tỷ. À. Cha, mẹ. Đại ca. Nhi ca. Cha, mẹ, đại ca. À, vì sao? Vì sao chỉ còn lại một mình ta? Đã chết hết rồi. Ta còn sống để làm gì? Chi bằng đi theo họ luôn cho rồi. Không. Ta không được chết. Nếu ta chết rồi, ai sẽ cúng bái oan hồn của 326 người nhà họ Bạch? Ai sẽ khiến lũ súc sinh đó phải trả bằng máu? Kiếp này đời này, cho dù phải đạp bằng cửu u, ta cũng phải tìm ra ngươi, dùng máu thịt của ngươi tế cho cả nhà họ Bạch của ta.
Kẻ đã hại 326 mạng người nhà họ Bạch. Một đứa cũng đừng hòng chạy thoát. Tiểu Phàm, nhớ kỹ, phải sống mới báo được thù. Chết rồi thì vạn kiếp đều tan. Triệu thúc, người yên tâm. Trước khi tự tay giết được kẻ đó, cho dù Diêm Vương gia có đến đòi mạng, ta cũng sẽ không đi. Đại Hắc, duyên nợ hẹn này tái ngộ. Ha ha ha. Miếng ngọc bội này ở trốn chợ búa. Mấy kẻ này nhắm vào không chỉ là bạc của ta, mà còn là cái mạng này nữa. Còn La Lan, thuốc nhuận chàng cho người và thú. Đợi đến khi các ngươi phát hiện ra, thì chỉ có thể dùng hai chân mà đuổi theo ta thôi. Tâm mật trùng, thuật truy tung nhị ca dạy ta. Các ngươi cũng dám mua rìu qua mắt thợ sao? Ta. À. Tiểu súc sinh đã vào rừng này rồi. Xem ngươi trốn đi đâu. Ra. À. Hay lắm, chạy tiếp đi xem nào. Hôm nay ta phải bóp nát từng khúc xương của ngươi. Ta. À. Đại Hắc. À, tay của ta. Tên đầu tiên. À. Không được đuổi tiếp nữa. Phía trước là Vạn Yêu Chi Sâm rồi. Cho dù chúng ta không giết nó, thì tiểu tử này cũng không sống nổi đâu. Tiểu tử này cắm cánh cũng khó thoát. Xem ngươi còn trốn đi đâu được nữa. Vết thương lành hết rồi. Mảnh ngọc vỡ này rốt cuộc có lai lịch gì? Tinh hải đan điền. Trước kia đan điền của ta chỉ là một vũng nước nhỏ, bây giờ lại biến thành một mảnh tinh không. Là đang hấp thụ linh khí ư? Cuồng phong kiếm quyết thức thứ hai, cuồng phong thứ. Nhất kiếm mặc sát. Ly lực tiêu hao lại chưa đến một thành. Tiểu gia hỏa, nỗ lực tu luyện nhé, đừng dễ dàng chết đi. Ta đặt rất nhiều kỳ vọng vào ngươi đấy. Một đêm tiêu hao hết 20 viên linh thạch. Công pháp này quả thực là đang cướp tiền mà. Đại Hắc, sao ngươi lại có cảm giác hút linh khí còn giỏi hơn ta thế này? À. Tiếng gầm rú tối qua, ít nhất cũng là yêu thú tam giai. Chúng ta phải trước khi nó phân định địa bàn, kiếm chút bổ sung đã. Không, được. Vừa rồi trong đầu ta lại xuất hiện trước quỹ đạo tấn công của nó.
Đại hắc tránh ra, để ta. Yêu thú nhì giai. Quả nhiên đủ đâu. Thử chiêu thiên nhãn kiếm lộ này xem sao. Ta. Quỷ đến rồi, quỷ đến rồi, quỷ đến rồi. Những khuôn mặt này là ai? Trong chiếc hộp đó đựng thứ gì? Linh đồ đại viên mãn. Cách linh sư chỉ một đường kẻ. Tam giới. Súc sinh này mạnh hơn tưởng tượng nhiều. Đây là linh sư giác tỉnh sao? Đây, đúng, làm tốt lắm. À. Hắc cẩu đào đàn, thế mà cũng được ư? Súc sinh, chết đi cho ta. Lại là âm thanh này. Ngươi là ai? Rốt cuộc ta là ai? Ta. Dừng lại cho ta. Chính là cái này. Thôn tinh thú. Uy lực này thế mà đến cả không gian cũng có chút vặn vẹo. Uy lực tuy mạnh, nhưng chiêu này tiêu hao linh lực thật quá kinh khủng. Với nội hàm hiện tại của ta, nhiều nhất chỉ có thể thi triển 5 lần, còn cả tốc độ bùng nổ trong chớp mắt đó, với áp lực quá lớn cho cơ thể, 2 lần là giới hạn. Đây là giới hạn cơ thể ta có thể chịu đựng, thêm nữa xương cốt sẽ nát vụn mất. Đi thôi, vùng ngoại vi này không còn gì thú vị nữa rồi. Ngày mai chúng ta tiến sâu vào Vạn Yêu Chi Lâm. Có người. Ba nam hai nữ. Kẻ dẫn đầu có linh lực dao động mạnh nhất, nhưng trước mặt ta vẫn chưa tạo thành uy hiếp. Là trực tiếp rời đi tránh phiền phức, hay là ở lại? Tại Hạ Lưu Phong, đội trưởng đội săn bắn, mấy vị phía sau là đồng đội của ta. Ôn Hạ, Thu Nhã, Dương Thành, Giả Văn. Đi ngang qua nơi này, đối với các hạ không có ác ý, phiền các hạ an ủi thú cưng của mình một chút. À,
Cái này, đây là tàn chi của yêu thú tứ giai. Sao xung quanh đây lại có loại quái vật này được? Ha ha ha. Tam giai đã khiến ta cửu tử nhất sinh rồi. Phòng ngự của tứ giai này ít nhất gấp 3 lần. Nó là huyền giáp vũ công, tứ giai sơ kỳ. Độ cứng của giáp sắc sánh ngang tinh thiết. Công kích bình thường chỉ như gãi ngứa. Tứ giai ư? Vậy chúng ta không mau rút lui sao? Không rút được nữa. Nó đã đánh hơi thấy mùi của chúng ta rồi. Muốn sống thì nghe ta. Chủ yếu tấn công vào mắt và khe giáp. Nanh áp chứa kịch độc, kiên huyết phong hầu. Ta. Đại hắc, đi. Theo sát giết nó. Ta cũng tới đây. Ta. Cẩn thận. Thôn tinh thiểm. Không hay rồi, nó đang tiến dài. Là bản mệnh độc vụ. Mau rút khỏi côn trận. Tiểu Hạ, thu nhỏ côn trận lại. Nén xuống 30 trượng. Ra. Thừa lúc nó bị vây hãm, một đòn tất sát. Lưu Phong, Dương Thành, giữa chặt lá cây. Khoảnh khắc chấn vỡ. Hai người các ngươi phụ trách vung lá cây chặn độc dư. Thu Nhã, nàng bắn vào mắt bụng của nó. Đây là cơ hội cuối cùng, nếu không thành công, cả đội sẽ phải chết ở đây. Giết. Bắn lệch rồi. Chết đi cho ta. Ra. Tỉnh rồi. Tiểu huynh đệ, cuối cùng ngươi cũng tỉnh rồi. Con rết đó trước khi chết thế mà lại muốn cưỡng ép tiến giai. May mà một kiếm đó của ngươi đã cắt đứt hoàn toàn sinh cơ của nó. Nếu không thì tất cả chúng ta đều phải bỏ mạng ở đây rồi. Linh lực màu đen là bí mật lớn nhất của ta. Nếu họ lộ ra sự tham lam hay sợ hãi, thì người bạn này không thể kết giao được. Huynh đệ, lần này nếu không có người, chúng ta chắc chắn phải chết. Giáp sắc tứ giai và yêu đan này đều thuộc về ngươi. Không có các ngươi kiềm chế, ta không thể xuất ra kiếm đó. Giáp sắc ta chỉ cần khúc ngắn nhất ở giữa, số còn lại các ngươi mang đi đi. Như thế sao được, ngươi bị thương nặng nhất mà. Cứ quyết định như vậy đi. Giáp sắc còn lại cũng đủ để Lưu đại ca đổi lấy không ít linh thạch rồi. Hàng này, Lưu đại ca thông cảm cho. Yêu đan coi như bù vào tiền cơm của đại hắc. Ha ha ha. Đại hắc. Là dị biến sau khi nuốt yêu đan tứ ra sao? Chỉ có thể dựa vào chính ngươi thôi. Gặp gỡ đều là duyên phận. Chia ly cũng là chuyện thường tình. Đường phía trước bình an. Hẹn ngày tái ngộ. Ta tên là Bạch Phàm. Không có linh thạch.
Vậy thì dùng ngươi để phá cảnh. Tàn hồn còn con cũng dám gây loạn. Sắp rồi. Ngày báo thủ không còn xa nữa. Đại Hắc, tuy ngươi sau khi nuốt yêu đan thì chìm vào giấc ngủ, nhưng sinh mệnh lực bên trong ngày càng mạnh mẽ. Sắp rồi, đợi ngươi phá xác chui ra, chúng ta cùng nhau giết ngược trở lại. Không được, tu luyện theo lối mòn quá chậm. Đại Hắc cần năng lượng khổng lồ để tiến giai. Ta cũng cần linh dược cực phẩm để củng cố cảnh giới. Phú Quy hiểm trung cầu. Nếu không đi đánh cược ván này, ta đến bao giờ mới báo được thủ? Đã tròn 4 ngày rồi. Hai con súc sinh này thế mà một chút ý định rút lui cũng không có. Là yêu thú tứ giai. Nó thế mà cũng đến vì thứ trong thung lũng. Cơ hội tốt, con bạch mãng này giúp ta dọn sạch đường rồi. Bạch mãng đã bị hầu vương cuốn lấy. Sự chú ý của bầy khỉ canh giữ đều ở trên chiến trường. Lúc này không ra tay, thì đợi đến bao giờ? Khoảng cách 5 trượng. Chỉ cần bị phát hiện, thứ đòn chờ ta chính là sự truy sát tập thể của trăm con yêu thú trên tháp. Chính là lúc này. Hành thuận. Chết. Ngươi. Lối ra bị chặn chết rồi. Thay vì bị tiêu hao đến chết, chi bằng liều mạng một phen. Côn tinh thiểm. Vẫn chưa xong đâu. Linh thạch hóa kiếm. Chảm. Ta. Dù chỉ còn một tia hy vọng sống sót, ta cũng tuyệt đối không cam chịu số phận. Ta. À. Phi phi phi. Ai nói óc khỉ ngon chứ? Toàn là lông. Giọng nói này. Đại Hắc. Phàm tử, cuối cùng ngươi cũng tỉnh rồi. Làm bản đại gia lo chết đi được. Ta.
Ai đang nói chuyện đó? Ngoài bản đại gia ra thì còn ai nữa? Chúng ta đã ký kết khế ước huyết khí rồi, đây là giao tiếp bằng tinh thần. Đại Hắc, thật sự là ngươi sao? Ngươi không những cứu ta, mà còn biết nói tiếng người rồi. Nhìn cho kỹ đây phàm tử. Đây mới là bộ mặt thật của bản đại gia. Thật là bá khí lộ ra ngoài mà. Chỉ là sức mạnh tạm thời thức tỉnh khi đột phá tầng thứ 4 thôi, không duy trì được quá lâu đâu. Từ nay về sau, anh em ta sẽ không bao giờ rời xa nhau nữa. Cứu mạng với. Tránh ra, con heo thối kia, tránh ra. À. À. Dọa chết Ngọc Nhi rồi. Ông nội là đồ lừa đảo, hừ. Tiểu muội muội, sao muội lại một mình ở trong Vạn Yêu Chi Sâm? Người nhà của muội đâu? Muội chỉ lén lấy một cái trận bàn cũ của ông nội ra chơi thôi. Ai ngờ nó đột nhiên phát sáng, rồi ném muội đến cái nơi quỷ quái này. Trận bàn truyền tống, tiểu nha đầu này rốt cuộc có lai lịch gì? Ăn chậm thôi, không ai tranh với muội đâu. Đây là đại ca ca cho muội, Ngọc Nhi muốn giữ lại. Hừ, chỉ là một cái khăn tay thôi mà. Sao tầng mây này lại hạ thấp thế này? Đây căn bản không phải thiên tượng tự nhiên. Linh thức của ta đã bị nghiền nát trong chớp mắt. À. À. Ai, rốt cuộc là ai? Nghiệt xúc, cút. Phàm nhân ti tiện mà cũng dám lại gần thánh nữ tộc ta sao? Hừ. Tư Không Ảnh, ngươi dám đụng đến huynh ấy thử xem. Ta. Thế, thánh nữ điện hạ, thuộc hạ cứu gia chậm trễ, xin điện hạ tha tội. Thánh nữ. Tuyết Nhi. Thân phận thánh nữ tôn quý, không phải loại phàm nhân như ngươi có thể tiếp cận. Quỳ xuống. Ta Bạch Phàm cả đời này chỉ quỳ cha mẹ, chỉ quỳ đất trời. Ngươi là cái thứ gì chứ? Cốt khí cũng cứng đấy. À. Thề. Ha. Hờ. Tê. Ta. Linh thạch công kích. Tiểu tử này vậy mà lại thức tỉnh hồn lực. À. À. Đây là tục mệnh hồi nguyên đan, có thể bảo toàn tính mạng cho ngươi.
Rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Thôn phệ linh lực, linh thức công kích. Lai lịch của tiểu tử này e là còn kinh khủng hơn những gì ta tưởng tượng. Thánh nữ, thời gian đến rồi, đến lúc phải trở về. Thiên phú của ngươi không tệ, nhưng căn cơ quá kém. Kẻ mạnh thực sự không phải kẻ đột phá nhanh nhất, mà là kẻ có căn cơ vững vàng nhất. Hơn nữa nhục thân của ngươi quá yếu. Nếu muốn đi xa hơn, bắt buộc phải luyện thể. Đa tạ tiền bối chỉ điểm. Điều cuối cùng và cũng là quan trọng nhất, thủ đoạn công kích bằng tinh thần lực của ngươi, nếu không phải vạn bất đắc dĩ, tuyệt đối không được bộc lộ ra ngoài. Tiền bối, chẳng lẽ tinh thần lực này, ngươi không biết điều này đại diện cho cái gì sao? Ở Đại Hạ, thậm chí là thế giới rộng lớn hơn, hồn tu là điều cấm kỵ của tất cả các thế lực, cũng là cái gai trong mắt tất cả mọi người. Nếu nhất định phải dùng, hãy nhớ kỹ, phải nhổ cỏ tận gốc, tuyệt đối không được để lại một mống sống sót. Đây là xích viêm dẫn linh quả, đủ để giúp ngươi củng cố cảnh giới hiện tại. Có chịu đựng được hay không, tự bản thân ngươi quyết định. Đa tạ tiền bối. Cho ta thôn phệ nó. Xích viêm dẫn linh quả chỉ có thể dẫn ra hỏa khí thuần dương. Tại sao ngọn lửa của ngươi lại mang theo cảm giác tử khí kinh khủng như vậy? Nó đang khao khát thôn phệ. Dùng chiêu mạnh nhất của ngươi đánh vào ta đi. Tiền bối chỉ giáo. Thôn tinh thiểm. Tai. Uy lực đòn đánh này đủ sức tiêu diệt cao thủ linh đấu sư hậu kỳ. Điều quỷ dị hơn là hắc hỏa này đang đồng hóa linh lực của ta. Bạch Phàm, ngươi thành công rồi. Đi thôi, Nguyệt Nhi. Lão gia tử đã thúc giục 2 lần rồi. Đây là tối hậu thứ đấy. Bạch Phàm, đợi ta, nhất định ta sẽ đến Thánh Dực tìm ngươi. Tiền bối, ngươi kiến thức rộng rãi, có biết lai lịch của mảnh vải này không? Nó có liên quan đến kẻ thù đã sát hại cả nhà ta. Tiểu tử, có vài sự thật, khi chưa đủ thực lực, biết được chỉ khiến ngươi chết nhanh hơn thôi. Lên xe đi. Bạch Phàm, nhất định phải đến tìm ta đấy. Thấy ngươi vừa mắt nên tặng cho ngươi thôi. Tiểu tử nhà họ Bạch, có những chân tướng ngươi hiện tại còn chưa có tư cách gánh vác. Không có tư cách? Vậy thì hãy đợi đến ngày ta chém giết đến khi có tư cách. Phàm Nhi có muốn ăn hổ lô đường không? Nhưng con lại cao lên rồi, nương sắp ôm không nổi con nữa rồi. Thôi tử, cút vào đây cho ta. Để lão tử xem gần đây con luyện công có lười biếng không nào. Ha ha ha. Đã trời xanh bắt ta mang nợ máu, thì nhất định phải trả bằng máu. Trong giới có phá hư đan, giúp ngươi bước vào tôn cảnh. Nhưng đây chỉ là sự khởi đầu. Dòng nước đục phía sau còn sâu hơn ngươi tưởng tượng nhiều. Đứng lại, phí vào thành 100 lượng bạc. Trên bảng thông báo ghi rõ, vào thành chỉ cần 1 đồng tiền đồng mà. Đó là giá dành cho bọn chúng. Lão tử thấy ngươi đeo kiếm theo người, trông giống như phần tử nguy hiểm trong giang hồ. Thu 100 lượng là quy củ để bảo đảm bình an. Nộp hay là cút, nhanh lên. Bây giờ có thể vào chưa? Người của ngươi đã vào, nhưng con lừa này vẫn chưa nộp tiền. Nó cũng là sinh vật sống. Nộp thêm 100 lượng nữa. Nó tên là Đại Hắc, không phải súc sinh. Lão tử nói nó là súc sinh, thì nó chính là súc sinh. Không có tiền thì để lại con lừa rách này lại, cho huynh đệ cải thiện bữa tối nay.
Đồ không biết sống chết. Hừ. Còn ai muốn thu tiền nữa không? Tần đại nhân, chính là hắn đã đả thương huynh đệ ở cổng thành, lại còn lớn lối cuồng ngôn, hoàn toàn không coi thành phòng quân ra gì cả. Hừ, ở Bình Hồng thành này, cho dù là Mãnh Long Quá Giang cũng phải cuộn mình lại. Tiểu tử, an ngươi lớn thật đấy. Tống tiền trước, lăng nhục người sau. Đánh hắn là để dạy cho hắn quy củ. Quy củ, lời của lão tử chính là quy củ. Người đâu, bắt hắn lại cho ta, sống chết mặc bay. Khi thế này, ngươi là linh sư hậu kỳ. À, bây giờ còn muốn dẫn ta đi nữa không? Hiểu lầm, đây nhất định là hiểu lầm. Tần trưởng quan, ở Túy Tiên lâu của ta mà dám động đến một vị tu chân giả tôn quý, cái đầu này của ngươi không muốn nữa sao? Tu chân giả, tiểu nhân có mắt không tròng, đã là hiểu lầm, vậy thì cút đi. Ha ha ha. Bạch công tử đắc tội với người của quan phủ, phòng trò phổ thông này e là không yên ổn đâu. Tầng cao nhất có một gian phòng thiên tự hiệu, miễn phí đổi cho ngài thì thế nào? Không cần, ta đây ở quen nơi không quá cao rồi. Đối mặt với sự săn sóc của ta, vậy mà lại chẳng thèm liếc nhìn thêm một cái. Thiếu niên này có chút thú vị đây. Theo ta 3 con phố rồi, còn chưa định ra mặt sao? Ra có nhãn lực thật tốt. Tiểu nhân Như Văn không có ác ý gì, chỉ là thấy ngài khí vũ hiên ngang, muốn kiếm chút công ăn thôi. Mọi bí mật lớn nhỏ ở Bình Dương thành này, không có gì là Tang Như Văn không biết cả. Ra ngài đây muốn đến Huyền Phủ Thương hội tìm bảo vật, hay là muốn nghe ngóng chuyện cơ mật của mấy gia tộc kia? Huyền Phủ Thương hội, dẫn đường đi. Được nói, ngài đi sát theo nhé. Nơi đó nước rất sâu, không có người quen dẫn đường, thậm chí cửa cũng không vào được đâu. Trọng địa thương hội, người không mang theo huyền phù lệnh, nghiêm cấm ra vào. Tránh ra, tất cả cút hết cho lão tử, đừng có cản đường quý khách. Tiểu tử tóc trắng này lai lịch thế nào vậy? Cái này phải giết bao nhiêu yêu thú chứ? 2, cấp 2, cấp 3, toàn là nguyên liệu cực phẩm. Thiếu niên tóc trắng. Sát khí thu liễm. Bình Dương thành từ lúc nào lại xuất hiện một nhân vật thế này? Đi mời Bạch công tử đây lên lầu 2 nhã gian, ta sẽ tự mình tiếp đãi. Tiếng động đặc biệt. Ha ha, Bạch công tử thủ bút lớn thật đấy. Mấy nguyên liệu ở đại sảnh kia chỉ là món khai vị thôi phải không? Không biết là cao nhân nào truyền thụ, miễn bình luận. Nguyên liệu cấp 2 có 231 cái và 3.188 cái. Bạch công tử, làm tròn đi, 47.000 viên hạ phẩm linh thạch. Ngài thấy thế nào? Những thứ này các ngươi có thu không? Xích huyết quả cấp 4. Các đại gia tộc ở Bình Dương thành tuyệt đối không có thủ bút bực này. Đến linh dược cấp 4 mà cũng có thể tùy tay lấy ra. Rốt cuộc hắn là ai? Thâm bất khả trắc. Tiên trưởng quỹ này quả nhiên không phải là thương nhân đơn giản. Tinh thần lực ngưng luyện bực này, hắn vậy mà lại là một luyện đan sư tôn quý. Bạch công tử, khu linh khí trên lầu vừa mới đến mấy món hàng hiếm, không biết có hứng thú gì bước sang xem thử không? Thanh kiếm này bị phong ấn nhiều năm, chưa từng có dị động. Bạch công tử quả nhiên có duyên với nó. Tiền lão bản, thanh kiếm này ta muốn rồi. Làm việc gì cũng phải nói đến chuyện đến trước bước sau chứ. Đạo lý này mà cũng không rõ sao? Đồ nhà quê ở đâu chui ra vậy? Ở Thanh Châu thành này, thứ mà ta muốn lấy, vẫn chưa ai dám nói nửa chữ không. Tiền trưởng quỹ, vì Hoàng Qua ca này là... Lão tử tên là Hoàng Qua. Được rồi, Hoàng Qua, đã ngươi muốn món đồ rách nát này như vậy, vậy thì cho ngươi đấy. Coi như ngươi thức thời. Thức thời. Á, tay của ta gãy rồi, gãy rồi. Hỗn xướng, còn thẫn thờ làm gì, mau dọn ra. Hoàng Qua huynh, kiếm này quá nặng, cánh tay cánh chân nhỏ nhắn này của huynh, e là không hưởng thụ nổi đâu. Ấy ra, Hoàng công tử có nhãn lực thật tốt. Kiếm này vốn do Trọng Thiết ngoại thiên đúc thành, nặng tới 3.600 cân,
Vừa rồi thấy Bạch công tử nhấc lên được, ta còn tưởng nó nhẹ đi chứ. Đã Hoàng công tử cố ý muốn mua, nể mặt sư phụ của ngài. Thanh kiếm này 38.000 viên hạ phẩm linh thạch. Bao nhiêu? 38.000. Ngươi vừa rõ ràng nói với tên quê mùa này chỉ cần 8.000. 8.000 là giá kết duyên bán cho Bạch công tử, còn bán cho Hoàng công tử ngài thì đó là giá tôn quý. Ngươi, các ngươi hợp tác lừa ta. Lão tử không mua nữa, không mua thì phiền nhường đường. Đừng cản trở ta thử kiếm. Làm bẩn rồi. Ngươi, Bạch Phàm đúng không? Ngươi cứ chờ đó cho lão tử, chúng ta đi. Hoàng công tử khi đi nhớ ghé quầy bồi thường tiền gạch lót sàn đi nhé. Tiền phú quý. Ngươi thật sự nghĩ ta sợ tên gian thương đầy mùi đồng tiền như ngươi sao? Cảnh giới linh sư mà lại có thể ngoại phóng linh lực 3 trượng. Công pháp của người này có điểm kỳ quái. Thờ. Quy tắc thứ nhất của Huyền Phúc Thương hội, nghiêm cấm động võ. Hoàng công tử, ngươi đã phạm quy tắc. Tiền trưởng quỹ, tha. Xem như nể mặt lão quỷ sư phụ ngươi. Tha cho ngươi một mạng, cút. À, Bạch công tử, vừa rồi mạo phạm rồi. À, đây là nửa khúc huyền giáp vũ công biến mất ở biên giới phía nam. Nghe nói dạo trước có một tiểu đội, vô danh tiểu tút mang về nửa phần dưới. Không ngờ nửa phần trên lại nằm trong tay công tử. Bạch công tử, rốt cuộc ngươi là ai? Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi, ra giá đi. Sảng khoái, thương vụ này Huyền Phúc Thương hội chúng ta nhận. Đây là thẻ vàng Huyền Phúc. Cầm thẻ này, ngươi có thể rút linh thạch ở bất kỳ Huyền Phúc Thương hội nào trên khắp đại lục. Bất kỳ đại lục nào sao? Thương Tùng, Dương Diễm, Vân Phong, cho dù là Võ Lâm, Bán Nguyệt Châu, chỉ cần là thành lớn có hàng chục triệu dân, chắc chắn sẽ có Huyền Phúc Thương hội của chúng ta. Tìm khắp thiên hạ sao? Nếu trong một tuần không tìm thấy kẻ thù, ta sẽ san bằng tất cả những con đường trên thế gian này. Bạch công tử, kích hoạt thẻ vàng cần một giọt máu tươi và một tia linh lực của ngươi. Đúng rồi, vẫn chưa thỉnh giáo tôn tính đại danh của công tử. Bạch Phàm. Bạch công tử, đây là thẻ tinh thể định danh riêng của ngài. Ngoài ra còn có 6.000 linh thạch quyết toán, từ việc bán nguyên liệu yêu thú cao cấp, xin nhận lấy. T. Ngài đi thong thả, Huyền Phúc Thương hội luôn mở rộng cửa đón chào ngài. Nghiêm chấp sự, tiểu tử này nắm giữ nguyên liệu yêu thú đỉnh cấp. Tinh huyết tầm thường căn bản không thể kích hoạt thẻ vàng cấp cao nhất. Lai lịch của hắn tuyệt đối không đơn giản, lai lịch có phi thường hơn nữa thì đã sao? Ta chỉ còn lại 10 năm thọ nguyên. Ngay cả đan thánh ở tổng bộ cũng bó tay không giải được. Cái gì? Ngay cả đan thánh đại nhân cũng không có cách giải quyết đại nạn thọ nguyên sao? Thọ nguyên là ý trời, khó mà trái lại. Phái người đi theo dõi xem hắn có tham gia đại hội luyện đan nửa tháng sau hay không. Biết đâu trên người kẻ này lại ẩn chứa cơ duyên kéo dài tuổi thọ. Bạch đại ca, đi qua con phố này là đến nghênh khách trai rồi. Đệ chỉ có thể đưa huynh đến đây thôi. Trong nhà có chuyện sao? Không có, chỉ là tiểu muội của đệ mắc bệnh nặng. Đệ phải gấp rút trở về mua thuốc. Cầm lấy. Thế này nhiều quá, dẫn đường chỉ tốn mấy đồng tiền đồng thôi, đệ tuyệt đối không thể nhận. Tiền đồng là phí vất vả dẫn đường. Số bạc này là để chữa bệnh cho muội muội ngươi. Mau trở về đi. Điền Thắng. Mục tiêu đã ở lại Nghênh Khách Sơn, mang theo thanh đoàn kiếm có khắc hai chữ Thiên Nhận, rất có khả năng liên quan đến Thiên Nhận cựu tộc bị diệt vong năm đó. Ta tiếp tục giám sát ở đây, tạm thời không hành động. Ai? Tiểu gia hỏa, ngươi nhìn chằm chằm bậc thang này nửa ngày trời, chẳng lẽ còn nhìn ra hoa được sao? Ta chỉ đang nghĩ, bậc đá xây cao chót vót thế này, liệu có phải là để tu sĩ trong điện xem, toàn bộ phàm nhân bên dưới như kiến hôi không? Ha ha ha, thú vị đấy. Tu chân giả tự cho mình cao hơn một bậc, ngươi ngược lại không đồng tình. Tu sĩ cũng là thân thể bằng xương bằng thịt, chỉ là nắm giữ linh lực mạnh mẽ hơn thôi. Dựa vào đâu mà coi thường chúng sinh? Ha ha ha, tiểu gia hỏa.
Đây không phải là ngạo mạn, mà là nỗi bi ai bất lực. Linh đầu cảnh thọ 300 năm, linh tôn cảnh thọ ngàn năm, còn phàm nhân chẳng qua chỉ vỏn vẹn trăm năm. Đến khi ngươi tận mắt chứng kiến người thân, bằng hữu, người yêu từng người già rồi chết đi, mà dung mạo của mình lại không hề thay đổi, sự cô đơn đằng đẵng đó sẽ ép ngươi tự động xa lánh trần thế. Khoảng cách thọ nguyên mới chính là ranh giới không thể vượt qua giữa phàm nhân và tu sĩ. Thọ nguyên, đây chính là rãnh sâu căn bản giữa phàm nhân và tu sĩ sao? Chờ đã, mùi rượu thơm nồng thật, là hầu như tiểu cực phẩm. Mũi của lão tiên sinh thính thật đấy. Hề hề, tiểu gia hỏa, làm một giao dịch đi. Kỳ khảo hạch đan điện hôm nay, lão phu bảo đảm ngươi sẽ thuận lợi vào tràng. Bên trong tự thành không gian càn khôn, chiếc hổ lô này tuyệt đối không phải vật bình thường. Rượu ngon. Phải. Vãn bối Bạch Phàm đến tham gia khảo hạch luyện đan sư cấp 1. Bài sư ở tông môn nào? Có thử giới thiệu của sư môn không? Thầy dạy ngươi là ai? Không môn không phái, tự mình tu hành. Từ đâu đến tên tàn tu hoang dại này? Không thầy không môn phái mà cũng dám đến đan điện làm trò cười. Hừ, thời buổi này, con mèo con chó nào cũng vọng tưởng dựa vào luyện đan để một bước lên trời. Ha ha ha. Không sư môn không tiến cử, lập tức cút ra ngoài, đừng làm lỡ thời gian báo danh của đệ tử thế gia. Ta nói cho hắn tham gia khảo hạch. Ngươi có ý kiến gì không? Đại nhân thứ tội, tiểu nhân sẽ lập tức làm thủ tục cho Bạch tiên sinh. Dựa vào đâu mà thiên vị người ngoài? Quản sự, phụ thân ta là người nắm quyền của đại tộc trong thành. Câm miệng. Trong đan điện, gia thế quyền thế đều là hư vọng, chỉ có thực lực đan đạo là tối cao. Ba người các ngươi làm loạn trật tự khảo hạch, lập tức tước bỏ tư cách khảo hạch, cả đời không được bước chân vào đan điện nửa bước, lôi ra ngoài. Đại nhân, thủ tục báo danh đã làm xong. Bạch tiên sinh, mời đến phòng khảo hạch. Vị lão giả thần bí này rốt cuộc có thân phận đáng sợ đến mức nào? Nơi này không phải là nơi mèo cào chó cắn nào cũng có thể bước vào. Đừng để lát nữa ngay cả lửa cũng không chịu hồi ra được. Làm trò cười cho thiên hạ. Hạng mục thứ nhất, kiểm tra cường độ ngọn lửa. Đặt tay lên khu vực cảm ứng. Giải phóng bổn nguyên chi hỏa của ngươi. Đây là ngọn lửa gì? Vì sao chưa từng nhìn thấy qua? Đế cấp trung phẩm. Cường độ ngọn lửa bát giai. Điều này sao có thể? À, ngọn lửa thật bá đạo. Lão phu đúng là nhặt được bảo vật rồi. Nhưng cái gì mà nhìn? Khảo hạch tiếp tục. Kẻ nào dám làm phiền, lão phu sẽ lột ra hắn. Lão già này rốt cuộc là ai? Ngay cả các trưởng lão cũng bị dọa thành ra thế này. Bạch Phàm tên khốn này rốt cuộc đạp trúng vận may gì vậy? Tiểu tử, đừng có râu rên nữa. Để lão phu xem giới hạn tinh thần lực của ngươi ở đâu. Tiểu tử này vậy mà đang khống chế điểm số. Dưới sự bùng nổ tinh thần lực kinh hoàng như vậy, mà vẫn có thể điều khiển linh hoạt như cánh tay. Đế cấp thượng phẩm kỳ giai. Ha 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 ha, lão phu cả đời này, cuối cùng cũng nhặt được trí bảo thật sự rồi. Tiểu gia hỏa, làm quen lại một chút. Lão phu là Đan Mục, Cửu trưởng lão tổng điện Đan điện Thiên Huyền Đại Lục. Đan điện, tổng điện. Tư Không Ảnh đã sớm truyền tin tức của ngươi về tổng điện, ta vẫn luôn âm thầm quan sát ngươi. Thiên phú và tính cách của ngươi đều không thể chê vào đâu được. Bạch Phàm, ngươi có nguyện ý bái ta làm thầy không? Đệ tử Bạch Phàm, bái kiến sư phụ.
Tốt, từ hôm nay trở đi, ngươi chính là quan môn đệ tử của lão phu. Đây là di vật kẻ thù diệt tộc Bạch gia ta để lại. Đệ tử gánh vác mối thù máu mủ, trước khi đại thù chưa trả, không thể theo sư phụ đến Thiên Huyền Đại Lục. Trên mảnh vải rách này, sát ý nồng đậm thấu xương, xem ra còn đáng sợ hơn ta dự đoán rất nhiều. Mối thù diệt môn, không đội trời chung. Trách không được ngươi tuổi còn nhỏ, mà tâm tính lại quyết đoán tàn nhẫn đến thế. Đã vậy ngươi kiên quyết ở lại, lão phu không cưỡng cầu. Nhưng ta và ngươi cần lập ra hẹn ước 30 năm. Xin sư phụ chỉ rõ. Trong vòng 30 năm, ngươi bắt buộc phải đặt chân lên Thiên Huyền Đại Lục, đại diện cho một mạch này của lão phu. Tham gia đại tỷ đoạt kỳ trăm năm một lần của đan điện. Đệ tử nhất định đến đúng hẹn. Các tu sĩ trẻ tuổi tham gia đại tỷ hiện nay đều ở cảnh giới gì? Thế hệ trẻ đa số đã cận kề tôn cấp, vài người đỉnh tiêm đã sớm đạt tới vương cấp. Vương cấp sao? Ta hiện tại chỉ mới ở cảnh giới linh sư. Nếu 30 năm ngay cả khoảng cách cảnh giới này cũng không thể vượt qua, thì ngươi lấy gì đi trả mối thù máu mủ diệt môn? Đệ tử tuyệt đối không làm sư phụ thất vọng. Tản tu hoang dại tiểu nhân, cũng dám về mặt đến tham gia khảo hạch luyện đan chính thức sao? Còn dám nói thêm một câu, lão phu hôm nay sẽ thay Vi Minh chết bỏ đi người đồ đệ như ngươi. Đi đi, để mọi người nhìn cho rõ, ai mới có tư cách làm đệ tử của đan mộc ta. Vòng khảo hạch lý thuyết này tổng cộng có 1000 câu hỏi kiến thức linh dược. Thời hạn là 4 canh giờ. Khảo hạch bắt đầu. Mới có 1 canh giờ. Chẳng lẽ là không trả lời được nên bỏ thi rồi sao? Trả lời xong hết rồi. Ha ha ha. Trả lời đúng hết toàn bộ. Các suy luận chuyển hóa dược tính của từng loại linh dược đều được đánh dấu rõ ràng. Những chú thích dược lý sâu sắc này, ngay cả lão phu cũng chưa chắc có thể trả lời hoàn chỉnh. Ha ha ha, tốt lắm Bạch Phàm. Đây mới là đệ tử của lão phu. Luyện đan chỉ là điểm khởi đầu. Cường địch thật sự đều ở Thiên Huyền Đại Lục. Kỳ thi hôm qua chỉ có thể chứng minh ngươi am hiểu lý thuyết linh dược. Luyện đan thực tế khó hơn học thuộc đan phương gấp trăm lần. Cốt lõi của luyện đan chưa bao giờ là thao túng dược liệu, mà là khống chế ngọn lửa. Hỏa hầu kém 1 phân, dược lực liền thất thoát 1 phần. Đan phương có thể học thuộc, nhưng hỏa hầu chỉ có thể dựa vào bản thân tự cảm nhận. Bạch Phàm, khống chế lửa luyện đan. Đỉnh này tên là Bách Thú Đỉnh. Từ nay về sau chính là đan lò riêng của ngươi. Bây giờ bắt đầu luyện một lò bổ khí đan. Chỉ là luyện chế bổ khí đan cơ bản, ngươi muốn thiêu rụi cả gian phòng đan này luôn sao? Chỉ cần để lại một lỗ lửa để khống chế nhiệt độ là được, không dùng tinh thần lực dò xét sự thay đổi dược tính trong lò. Thứ ngươi luyện ra sẽ chỉ là tro tàn mà thôi. Không nên để dược liệu đi thích ứng với ngọn lửa, mà phải để ngọn lửa chủ động ôm trọn lấy bản thân dược liệu. Cuối cùng cũng thành công chiết xuất ra linh dịch rồi. Ngươi có biết nguyên nhân thất bại không? Chiết xuất chỉ mới là bước đầu tiên, dung đan mới là điểm khó nhất. Dược tính của các loại linh dược đều không giống nhau, hỏa hầu thích hợp cũng một trời một vực, dung hợp chỉ cần chút sai lệch, dược lực lập tức tiêu tán, đan dược đương nhiên bỏ đi. Đã vậy dung hợp từng bước một sẽ làm tổn hao dược lực. Vì sao không thể đồng thời hoàn thành chiết xuất và dung đan? Bổ khí đan phẩm chất hoàn mỹ. Lần đầu tiên ngươi thực hành luyện đan mà đã ngộ ra, pháp môn luyện đan độc nhất thuộc về mình. Đệ tử chỉ cảm thấy đồng thời luyện chế sẽ đơn giản tiện lợi hơn. Không gò bó vào đan phương truyền thống, không bị trói buộc bởi kinh nghiệm thế tục. Đây mới chính là đan đạo chi tâm đỉnh cấp thật sự. Ngươi đã đi ra con đường đan đạo riêng. Vì sư sẽ truyền cho ngươi tâm pháp khống hỏa đỉnh cấp. Cửu chuyển khống hỏa quyết. Trước ngày mai, bắt buộc phải lĩnh hội được tầng thứ nhất của tâm pháp, bằng không được bước ra khỏi đan phòng nửa bước.
Mùi hương này sao có thể? À, 12 viên thành đan toàn bộ. Phải vậy không? Vậy mà toàn là phẩm chất hoàn mỹ. Đan hương nội liễm. Dược ôn hãy còn. Bạch Phàm, ngươi không chỉ luyện thành đan, mà còn luyện ra cải đan dược hoàn mỹ trong truyền thuyết. Vực Sam phân trang hộp. Được khảo hạch lần này có 18 người. Cuối cùng có tư cách trở thành luyện đan sư. Tổng cộng là 5 người. Quản sự đại nhân, bây giờ còn có ai muốn xem trò cười nữa không? Tiểu Phàm, mau, dùng linh lực của ngươi luyện ngay một lò tại chỗ, để lão phu xem cho rõ ràng. Quả nhiên là thế. Đặc tính linh lực của ngươi vậy mà có thể vô thị dược tính bài xích, cường hành loại bỏ tạp chất. Nhặt được bảo vật rồi, lão phu thật sự nhặt được bảo vật rồi. Từ hôm nay trở đi, ngươi hãy theo ta học tập luyện đan chi đạo chân chính. Sao lại nổ lò nữa rồi? Hỏa hầu không đúng. Tiểu thò tể tử. Rượu ngoan cất 5 tháng mà ngươi giấu đi vậy mà không để lại cho sư phụ một ngụm nào à? Hey y. À. Con chó chết này, lão nương giết người. Sư phụ, kỳ hạn 3 tháng đã mãn. Đồ nhi may mắn không làm nhục sứ mệnh. À. Ha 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 ha, tốt. Không hổ là đồ nhi của đan mục ta. 3 tháng tấn thăng tứ tinh, thiên phú này đủ để khiến đám lão gia hỏa kia tức chết rồi. Đã thế ngươi đã có thể một mình đảm đương một phía, ta cũng nên đi rồi. Sư phụ, có một số việc quả thật không thể kéo dài thêm nữa. Sư phụ, ngươi thật sự muốn đi sao? Thiên hạ không có bữa tiệc nào không tàn. Lão phu rời đi vốn không phải vứt bỏ ngươi, mà là mối thù cũ tích tụ nhiều năm, bắt buộc phải tự mình đi thanh toán. Đệ tử nguyện cùng sư phụ đồng hành một phen. Với tu vi hiện tại của ngươi mà đi cùng, chỉ chuốc lấy cái chết vô ích. Đợi đến khi ngươi đặt chân lên Thiên Huyền Đại Lục, lại đến tìm ta là được. Đồ nhi vĩnh thế khắc ghi ước định. Bạch bảo này chính là trung phẩm linh bảo, có thể trực tiếp chống đỡ toàn lực một đòn của tu sĩ linh đấu sư. Vỏ kiếm Đoạn Long này hoàn toàn khế hợp với Thanh Thiên Nhận Đoạn kiếm mà ngươi luôn mang theo bên mình. Khi gặp nguy cơ chí mạng, có thể bảo toàn tính mạng ngươi vô sự. Sư phụ, những bảo vật này quá quý giá, đồ nhi không thể nhận lấy. Tiểu tử thối, cho ngươi thì cứ nhận lấy. Nếu muốn báo đáp lão phu, sau này hành tẩu đại lục, đừng làm mất danh hiệu của ta là được. Bình cảnh tu vi sắp không áp chế được nữa rồi. Vừa hay hôm nay vi sư tặng ngươi một phần đại lễ cuối cùng, giúp ngươi phá cảnh. Hãy giữ vững tâm thần của mình. Mọi chuyện còn lại cứ giao cho trận pháp và lão phu. Chờ ta. Hỏa khai. À. Cuối cùng cũng đột phá thành công đến linh đấu cảnh rồi. Tinh không dị tượng. Dị tượng hiếm có chỉ được ghi chép trong cổ tịch. Công pháp mà tiểu tử này tu luyện, rốt cuộc có lai lịch kinh thiên động địa nào cơ chứ? Phàm nhi, con đường tu hành sau này chỉ có thể dựa vào chính người. Đồ nhi cung tiễn sư phụ, hãy nhớ kỹ, sống sót mới mãi là nhiệm vụ hàng đầu. Tuyệt đối chớ quên ước định giữa ta và ngươi. Thiên Huyền Đại Lục, vi sư đợi ngươi đến. Sư phụ, đợi khi con đặt chân lên Thiên Huyền Đại Lục, lần tới gặp lại.
Đồ nhi tuyệt đối sẽ không đứng sau lưng người nữa. Như Văn, có chuyện rồi. Như Văn, quy củ ở phường thị này ngươi không hiểu sao? Địa bàn này mang họ Sở, hoặc là giao ra tiền thuê nhà tháng này, hoặc là đưa muội muội xinh như hoa như ngọc của ngươi vào phòng ta làm thiếp. Sở Tiêu Nhiên, ngươi nằm mơ, ta có chết cũng không hại muội muội mình đâu. Chết trước mặt bản thiếu gia sao? Muốn chết cũng không dễ dàng vậy đâu. À, đứng lại. Tạp chủng ở đâu ra mà dám quản chuyện của Sở gia ta? Hừ. À, Tam Văn Hồi Xuân Đan, ngươi rốt cuộc là ai? Như Văn, nhắm mắt vận công, mọi chuyện còn lại cứ giao cho ta. Bạch công tử. Tiểu tử, ta đang nói chuyện với ngươi đấy. Phương xuyên hẻm này là địa bàn của Sở gia ta, ngươi dám đả thương người của ta muốn cả nhà ngươi chôn cùng. SVK không, SVK không, Sở gia rất giỏi lắm sao, sợ rồi chứ gì. Bây giờ quỳ xuống, tự phế hai tay. Bản thiếu gia có lẽ ở đây quá chật, làm bẩn nhà của Ngưu Văn thì không hay. Ra ngoài, ta và ngươi nói chuyện cho rõ ràng. Ngươi rốt cuộc là ai? Tổ gia của ta chính là linh tôn đấy. Ngươi dám động đến ta, Sở gia tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi đâu. Trong mắt ta, ngươi còn chẳng bằng con kiến hôi. Nghe cho rõ đây, ta tên Bạch Ảnh, về nói lại với gia chủ Sở gia, nếu còn dám bước nửa bước vào con hẻm này, Sở gia sẽ không còn sự cần thiết phải tồn tại nữa đâu. Ta. Ha ha ha. Đám chó điên Sở gia kia vậy mà dám ức hiếp đến tận đầu đan điện ta à? Bạch Phàm, ngươi không sao chứ? Lý gia chỉ là mấy tên hề nhảy nhót thôi, đã giải quyết xong rồi á. Sở Tiêu Nhiên đó rõ ràng mang theo hai vị đại linh sư cơ mà. Yên tâm đi. Cái này là thanh tâm tụ hỏa. Điều khiển 3 tòa thượng cổ vi hình trận pháp, chiếc đỉnh này vậy mà là vô giá chi bảo. Có 3 tòa trận pháp này gia trì, trạng thái của ta ít nhất có thể nâng lên 3 thành. Xem ra tối nay bắt buộc phải luyện hóa toàn bộ số linh thảo này. Bước cuối cùng, ngưng đan. Chỉ cần lò tứ giai tử cực đan này luyện thành, tinh thần lực của ta có thể phá vỡ bình cảnh. À, không ổn. Hờ. À, nhìn kìa, đó là gì vậy? Chư vị chớ hoảng loạn, đây chính là thiên địa dị tượng, là nhân tâm bí cảnh do một vị đại năng mang lòng nhân nghĩa khai mở trước lúc lâm chung. Nhân tâm bí cảnh, vậy mà giáng lâm vào lúc này, nơi này sao? Bí cảnh cấm chế đang suy yếu, dự kiến trong vòng 2 ngày sẽ mở ra hoàn toàn. Trong đó nhất định có kinh thế truyền thừa. Một 1000, 2000, những người tu luyện tụ tập ở xung quanh đây, vậy mà vượt quá 3000 người. Trong đó đạt đến cảnh giới linh sư lại có tới cả ngàn người. Cạnh tranh này còn thảm liệt gấp trăm lần so với ta nghĩ.
Cơ duyên này, lão phu đi trước một bước đây. Ta, Sở lão quỷ, cường giả cấp tôn mà cũng muốn cường sông cấm địa, tìm chết sao? Lão phu đại hạn đã đến. Nếu không thể đột phá vương cấp, 100 năm sau các ngươi cũng thế mà thôi. Mọi người cùng xông lên cho ta. Dựa vào đâu mà bắt bọn họ đứng yên một chỗ chứ? 2.000 người tranh giành 50 chỗ ngồi. Đã như vậy, thì hãy giết ra một con đường máu. Chuột nhát phương nào mà dám xông vào linh áp tràng của lão phu, cút xuống đây cho ta. Tay của ta. Thiên sát tôn giả này rốt cuộc có lai lịch thế nào vậy? Nhiều năm không gặp, thiên sát tôn chủ vẫn bá đạo như thế. Chư vị, năm xưa ông ấy vì bảo vệ đạo lữ của mình, độc diệt 3.000 linh sư, sáng lập ra Tạc Thiên Bang. Người này hành sự tùy tâm, hỉ nộ thất thường, tuyệt đối đừng chủ động mạo phạm. Tôn giả, danh ngạch bí cảnh từ lâu đã được bọn ta, 5 đại gia tộc phân chia hoàn tất. Ngài đường đột nhúng tay thế này, chỉ sợ không hợp quy củ cho lắm. Quy củ, đao của lão tử chính là quy củ ở Bình Dương thành này. 100 danh ngạch này, 5 đại gia tộc các ngươi độc chiếm một nửa. Lão tử nhìn các ngươi không vừa mắt đấy. Bây giờ quy củ đổi rồi. Hê hê. Tôn giả bớt giận, chi bằng vãn bối chết chung một phen. 5 đại gia tộc chỉ giữ lại 30 danh ngạch, 70 danh ngạch còn lại giao cho 2.000 vị linh sư tiểu hữu có mặt ở đây cạnh tranh công bằng. Ngài thấy thế nào? 70 cái thì miễn cưỡng xen được. Đan tín khai lôi. Quy tắc đã đổi, 70 tòa lôi đài lấy một nén hương làm giới hạn. Người vẫn đứng trên lôi đài khi hết thời gian, chính là người trúng tuyển cuối cùng vào bí cảnh. Sinh tử không tính, thủ đoạn không giới hạn. Đàn hương cháy hết, ai còn trụ lại trên lôi đài thì được vào bí cảnh. Vậy thì trước tiên hãy chiếm lấy một tòa lôi đài đã. Lại có kẻ đến chịu chết à? Giết hắn cho ta. Thề. Lôi đài này ta chiếm rồi. Đứa nào lên đứa đó phải chết. Đám chuột nhát đầu rùa rụt cổ, mà cũng dám mơ tưởng đến danh ngạch bí cảnh sao? Hãy nhớ kỹ danh hiệu của tiểu gia, Mục Thành. Tin chết. Sức mạnh thật đáng sợ. Đó là thổ hệ linh lực sao? Kiếm chảm vừa rồi hắn căn bản không dùng toàn lực. Mục Kính này. Bạch Phàm, đừng tưởng thắng được mấy tên phế vật thì có thể cuồng ngạo. Hồng câu giữa các linh đấu sư chính là sự tuyệt vọng mà đời này ngươi cũng không tài nào bước qua nổi. Kẻ nói lắm. Thương kết cục rất thảm hại. Ta đạp tinh bộ, khai. Tốc độ này, sao có thể như vậy được?
Ta. Điểm tinh môn bí thuật, điểm tinh kiếm, Nhi chết đi cho ta. Thôn ti. Tam giai linh bảo ư? Cũng chỉ có thế mà thôi. Bí cảnh đã mở. Kẻ bước vào sinh tử tự chịu. Bí cảnh chỉ có thể duy trì trong 7 ngày. 7 ngày không quay về, vĩnh viễn đọa vào hư không. Khí tức kia tuyệt đối không phải người của 5 đại gia tộc. Thân pháp thật tinh diệu. Vừa rồi chính là đạp tinh bộ sao? Thiếu niên này là ai? Trịnh Thiếu Nguyên vừa nãy bị hắn trọng thương. Tốc độ hắn bước vào bí cảnh bây giờ, vậy mà còn nhanh hơn cả 5 đại gia tộc. Nồng độ linh khí ở đây vậy mà cao hơn, bên ngoài gấp 5 lần không chỉ. Gạch xanh dưới chân có vấn đề. Tụ linh trận. Toàn bộ quảng trường vậy mà được xây dựng trên một tòa tụ linh trận khổng lồ, hèn chi linh khí lại khủng bố thế này. Đây đâu phải gạch xanh, đây rõ ràng là trung linh thạch đã cạn kiệt linh lực. Chân mũi thì cũng là thịt. Những linh thạch này tuy linh lực đã cạn kiệt, nhưng chất liệu đặc biệt, mang về nạp lại năng lượng cũng là một cọc tài phú khổng lồ. Ha ha ha, phát tài rồi. Đây là Tử Vân Thảo 100 năm tuổi, kia là Long Tu Căn. Những ngói lưu ly này còn pha trộn cả thiên ngoại vân thiết, thậm chí xà nhà còn được làm bằng trầm hương mộc ngàn năm. Đã đến đây rồi, thì ngay cả một viên ngói cũng đừng hòng giữ lại. Cái này là gặp thiên tai à? Đây đâu phải gặp tai họa, đây rõ ràng là gặp đội phá rỡ rồi. Đến cả xà nhà mà cũng trộm. Người này nghèo đến phát điên rồi sao? Bên ngoài đã có nhiều bảo vật như vậy, khu vực trung tâm chắc chắn có linh bảo tuyệt thế thật sự. Dù ngươi là ai, dám tranh đồ với ta, đều phải trả giá đắt. Cái tàn trận ngàn năm còn con này, mà cũng muốn cản đường ta sao? Cho ta phá. Đây đâu phải cung điện, đây rõ ràng là một mỏ linh thạch di động. Thanh phong không còn nữa, bảo vật cứ giữ trong tay ta vẫn là an toàn nhất. Đây không phải sự tàn phá tự nhiên. Sức tàn phá thế này, Thanh Phong Tông năm xưa đã bị di môn trong chớp mắt. Có thể một đòn hủy diệt tông môn quy mô cỡ này, kẻ ra tay rốt cuộc là quái vật gì? Ta. Phát tài rồi, chuyến bí cảnh này không uổng công tới. Đại ca mau nhìn kìa, là tàng thư các. Trong đó chắc chắn có công pháp thiên giai. Tên nhãi sách dịch, giao túi trữ vật ra đây, bằng không lão tử cho ngươi chung cùng đống phế tích này. Muốn đầu của ta, vậy phải xem mạng các ngươi có đủ cứng hay không. Không ổn, là cấm chế thủ hộ.
Mấy thứ này không có cảm giác đau. Phòng thủ kinh người, mọi người mau hợp sức chặn lại. À. Sức mạnh thật đáng sợ. Thực lực của con khôi lỗi này vậy mà không kém linh đấu sư trung kỳ. Hóa ra mệnh minh giấu ở đây. Cho ta phá. SK không. Kiếm này sao có thể là thứ một linh sư phát ra được? Đừng thẫn thờ nữa, nhược điểm của tất cả khôi lỗi đều ở đốt xương sống thứ sau ở sau lưng. Công kích mệnh môn của chúng chỉ là một đống sắt vụn. Bạch Phàm, lão tử tin ngươi lần này. Nếu tình không chuẩn nhược điểm, cả đám chúng ta đều phải chết. Công vào ba tốc bên trong đầu gối hắn. Đó là nút thắt vận hành linh lực. Mộc Thanh, con khôi lỗi ở chính diện kia, đập vào chỗ giao nhau của trận văn ở eo. Ha ha ha, sảng khoái. Xem chiêu của lão Mộc đây. Và được rồi, tạm thời an toàn ở đây. Bạch Phàm. Không đúng, thủ hộ giả thật sự bây giờ mới tỉnh lại. Đã bị cảnh này muốn thấy máu. Vậy ta sẽ giết sạch đám yêu tà đầy đất này, làm lễ tiễn đưa bọn chúng. Hừ ha. Điên rồi, hắn vậy mà cưỡng ép đột phá trong chiến đấu. Loại dao động linh lực này, hắn sắp bước qua đại cảnh giới đó rồi. Đây chính là cảnh giới của ý sao? Cái này, đây mới thật sự là nền móng của Thanh Phong Tông. Không gian trận pháp, ngoài một trong ba. Không phải đệ tử Đông môn mà dám xông vào cấm điện. Các ngươi đã nghĩ xong cách chết chưa? Tiền bối chớ vội giết người. Vãn bối có 3 câu hỏi xong hãy ra tay cũng không muộn. Hừ, kẻ sắp chết. Chuẩn cho ngươi 3 câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất, Thanh Phong Tông diệt vong cho đến nay đã trôi qua bao lâu rồi? 3.000 năm. Câu hỏi thứ hai, 3.000 năm nay, tiền bối có phải vẫn luôn trong trạng thái ngủ say không? Phải thì sao? Nếu không phải lão phu ngủ quá say, trận pháp thủ hộ đứt đoạn liên lạc, đám run dế các ngươi sao có thể thừa cơ trục lợi? Câu hỏi thứ ba, khôi lỗi chấp khảo giả bên ngoài vốn dĩ là để khảo hạch đệ tử giao lưu mà thiết lập phải không? Đã chúng ta có thể sống sót đi đến đây thì có nghĩa là đã vượt qua khảo hạch của chấp khảo giả rồi. Theo quy củ của Thanh Phong Tông, người vượt qua khảo hạch liền có tư cách lựa chọn công pháp. Tiền bối ngài còn muốn vi phạm tổ huấn để giết người sao? Tên tiểu quỷ xảo quyệt, coi như người lợi hại. Thanh Phong hãy còn, hạo nhiên trường tồn. Muốn lấy bảo vật thì lên điểm tinh đài. Mỗi qua một đợt công kích,
phần thưởng gấp đôi. Ai dám lên trước? Ta tới, người đầu tiên này, ta Mộc Kim nhận lấy. Chuyện gì thế này? Cảm giác hoảng loạn này. Đã giấu thứ dơ bẩn gì vậy? Đợt thứ 7, 128 đạo kiếm khí máu. Đỡ không nổi là chết. Đến hay lắm, Du Long kiếm thuẫn, cho ta nổi lên. Thờ. Tránh không thoát rồi, chỉ có thể đánh cược mạng sống. À hà. Trấn Linh, cuộc thí luyện này ta qua rồi. Hương tử nhi sinh, kiếm tâm bất diệt. Vật này thuộc về ngươi. À. À hà. Công pháp đế cấp. Bảo vật thế này, một tên phế nhân cũng xứng lấy sao? Giết hắn, cướp công pháp. Hờ. À à à. Sư phụ từng nói, một niệm sân tâm khởi, triệu vạn chướng môn khai. Tu hành giới bất công này, nếu không có ai quản, vậy thì để ta đến chém đứt. Ngươi, ta. Ai còn tiến lên một bước nữa, chết. Bạch Phàm, ngươi dám cản con đường phát tài của tất cả chúng ta. Tìm chết. Ta. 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 Bạch Phàm, ngươi dám tiến thêm một bước nữa, thứ đức chính là mạng của ngươi. Bạch Phàm, ngươi đường đường là đệ tử đan điện, lại dám vì một tên người ngoài ra tay với đồng môn và ngũ đại gia tộc. Trong mắt ngươi còn có đại cục nữa không? Đại cục? Lúc các ngươi thừa lúc cháy nhà đi hôi của, hợp sức vây công, sao không bàn chuyện đại cục? Đợi sau khi quay về Sơn Môn, ta nhất định phải bẩm minh trưởng lão, trị tội tàn hại đồng môn của ngươi. Ta chưa từng chủ động gây chuyện, nhưng nếu ai cậy mạnh hiếp yếu, dựa thế ức hiếp người khác, cố ý muốn ép ta liền dám tiếp chiêu. Chuyện này hôm nay là các ngươi phá quy củ trước, chứ không phải ta vô lễ. Trước khi Mộc Kinh xuống đài, ai dám động đậy nữa, cứ việc thử xem. Bạch huynh, ơn cứu mạng. Mộc Kinh ta ghi nhớ trong lòng, cái đó có thể cho ta mượn chút linh thạch nữa không? Cái đài này hút ta dữ quá. Cầm lấy. Vừa rồi ai nói muốn giết ta? Đến đây, Gia Gia đang ở đây, ai lên trước nào? Này huynh đệ, ta thấy chiêu kiếm vừa rồi của ngươi khá ác đấy, hay là hai chúng ta đánh một trận đi? Tại sao phải đánh? Không vì gì khác, chỉ thấy ngươi mạnh nên ngứa tay thôi. Ta không dễ dàng ra tay với người khác. Tốc độ kiếm của Bạch Phàm, ai lên chẳng là chịu chết. Hình Kiệt còn chưa động thủ, chúng ta vẫn đừng làm chim đầu đàn thì hơn. Bạch Phàm, đừng tưởng thắng được một chiêu là có thể cuồng vọng. Cuộc thí luyện này có đủ cho ngươi chịu đấy. Một lũ đàn ông to đầu mà rụt đầu rụt cổ. Bà cô đấy lên trước. Đã là vòng thứ 6 rồi, cường độ có vấn đề. Muội muội hoang dã, đừng có gắng gượng, mau xuống đây. Không ổn. Khai. Trọng địa thí luyện.
kẻ cưỡng ép can thiệp, chết. Là ta tài nghệ không bằng người, không liên quan gì đến hắn. Quy củ không thể bỏ. Bạch Phàm, ngươi có hai sự lựa chọn. Một, thành tích của Nghiêm Liễu bị hủy bỏ, trục xuất khỏi bí cảnh. Hai, ngươi lên đài chịu phạt. Độ khó tăng gấp đôi, chống đỡ 8 đợt công kích. 8 đợt, đó chính là toàn lực mùa đòn của linh đấu sư đỉnh phong ấy. Hắn điên rồi mới chọn cái đó. Ta chọn hai. Bạch Phàm, đây là ngươi tự tìm đường chết. 8 đợt công kích, ta xem ngươi sống sót kiểu gì. Hắc khí trong cơ thể Hình Kiệt càng ngày càng nồng nặc rồi. Hắn đang đợi ta trọng thương. Đã nỏ mạnh hết đà mà còn dám gắng gượng, Bạch Phàm. Cuộc thí luyện đợt thứ 7 này chính là nơi táng thân của ngươi. Tần suất công kích quá cao, thân pháp đã đến cực hạn, chỉ có thể cứng đối cứng rồi. Đợi đã, sau khi linh lực và ngọn lửa dung hợp, vậy mà lại sinh ra hiệu quả thôn tính. Những công kích này đều biến thành thuốc bổ của ta sao? Tránh không thoát rồi. Đợt thứ 7, 128 đạo kiếm khí máu, đỡ không nổi là chết. Đến hay lắm, Du Long kiếm thuẫn, cho ta nổi lên. Đã vậy, thì thử chiêu đó xem sao. Du Liên kiếm thuẫn phiên bản cao phỏng, cho ta chặn lại. Ồ, vậy mà vẫn chưa chết. Nhưng ta thấy bộ dạng này của ngươi, đến đi lại cũng khó nhọc lắm rồi nhỉ. Diệu thay, đã bao nhiêu năm rồi ta chưa từng thấy tiểu gia hỏa nào có thể tự sáng tạo ra võ kỹ chứ. Đợt thứ 7 tính là ngươi qua rồi, đa tạ tiền bối. Xin hãy mở đợt thứ 8. Đã ngươi ưu tú như vậy, lão phu quyết định đổi cho ngươi một cách chơi khác, đến không gian hư vô đánh bại chính mình đi. Trong lịch sử Thanh Phong Tông chỉ có 3 người vượt qua cửa ải này, tiểu gia hỏa. Nếu ngươi thua chính mình, thân hồn sẽ bị thôn tính đấy nhé. Pháp bảo, binh khí đều không còn nữa. Tiểu gia hỏa, trong lĩnh vực ý thức, ngươi chỉ có thể dựa vào chính mình. Đã là ý thức, vậy ta muốn một thanh kiếm thì không quá đáng chứ. Tâm chi sở hướng, vạn vật sai kiếm. Bản chất của không gian này vậy mà là sự cụ tượng hóa của thần hồn. Mặc kệ ngươi là ai, chém là được. Sao có thể? Ta chính là người. Luồng khí tức này là từ kiếp, Bạch Phàm. Thanh Phong Tông ngàn năm nay chỉ có 3 người thông qua cửa ải này. 3 vị đó sau này đều trở thành quái vật trấn áp một thời đại. Ngươi chống đỡ nổi không? Cho ta phá. Hóa ra là thế. Linh lực của ngươi, dao động của ngươi, thậm chí cả phán đoán trước của ngươi. Hắn không phải đang sao chép ta, mà là đang ăn cắp. Hắn đang thông qua tinh thần lực của ta để cảm giác, đồng bộ tất cả chiêu thức của ta. Phát hiện ra rồi sao? Đáng tiếc ngươi đã chết rồi.
Ta. Tết. Cha. Dãy dụ cố đấm ăn xôi. Đồn hình, cho ta bạo. Lấy mạng đổi mạng. Ngộ ra ý không thuộc về khuôn mẫu. Ngươi đạt chuẩn rồi. Đây chỉ là mới bắt đầu. Bạch Phàm, chúng ta sẽ còn gặp lại, rất nhanh thôi. Ánh mắt vừa rồi đó, tuyệt đối không phải thể sao chép. Ngươi rốt cuộc là ai? Trấn linh biến mất rồi. Trận pháp này đang thôn tính sinh cơ của ta. Thôn tinh thiểm, cho ta khai. Ngươi nhúc nhích thử xem. Đi, rời khỏi đây thôi. Mộc Thanh, đừng đánh nữa, mau đi. Ra. Nhan Liễu, rút. Bạch huynh rốt cuộc bị sao vậy? Với thực lực của huynh đệ chúng ta, cớ gì phải sợ tên hình kiệt đó? Trấn linh có lẽ đã bị giết rồi. Ta ở bên trong gọi không biết bao nhiêu lần, không có bất kỳ hồi âm nào. Cái gì mà Trấn linh là chủ nhân bí cảnh, ai có thể giết được hắn chứ? Không biết, nhưng ta cảm thấy có quái vật gì sắp chui ra ngoài. Ừ. Ta. Đi theo ta. Dãy trái. Thầy. Bi cảnh sụp đổ. Trấn linh biến mất. Cái người tóc đen lúc nãy thực sự chỉ là ảo giác thôi sao? Đạo ánh sáng đó. Tuyệt đối không sai. Dị tượng trong bí cảnh này, vậy mà lại trùng khớp với nguồn gốc biến cố ngày hôm đó ở Bình Dương Thành. Ánh sáng 7 màu đột ngột xuất hiện. Cảm ứng khó hiểu của các vị tôn giả. Trấn linh đang chìm vào giấc ngủ. Còn cả khảo thí vấn tông kỳ dị kia. Tất cả những điều này giống như một búi tơ vò. Sau lưng nhất định có một bàn tay đen đang thao túng. Bí cảnh có biến lớn. Lát nữa cho dù nhìn thấy cái gì, chỉ cần phát hiện không đúng, lập tức trốn chạy, rõ chưa? Vâng. Ha. Ta. Linh thảo ngũ giai, kia là của ta, đều là của ta. Ha. Cướp được một gốc là phát tài rồi. Ta. Ha. Hừ, tỉnh lại đi. Bạch Phàm, ta biết bên trong rất nguy hiểm, nhưng ta đã ở Bình Phong Linh đấu sư rồi, nếu không đi vào, cả đời này coi như tiêu đời, sinh tử tự chịu. Ta nhất định phải vào. Đã như vậy, hãy đi sát theo ta. Lũ cá đều vào lưới rồi. Che, chỉ cần hoàn thành tế lễ,
Di sản của vị tôn giả này chính là của chúng ta rồi. Nơi này khí tức không đúng, chia ra hành động. Hễ phát hiện bất thường, lập tức phát tín hiệu. Vậy mà lại đang khép lại. Chỉ có thể vào mà không thể ra. Đây là một tử cục được bố trí vô cùng tỉ mỉ. Những bảo vật ở bên ngoài đủ để khơi mào đại chiến tông môn. Ở đây lại giống như cỏ rác, tùy ý có thể thấy. Môi nhử càng nhiều, cái mốc đằng sau càng hiểm độc. Thiên nguyên quả. A ha ha. A ha. A, tay của ta. A a a. Đây là tế đàn. Mặc kệ nó là tế đàn hay cạm bẫy, đã đến rồi thì không thể ra tay không trở về. A a a. Thằng khốn nào dám hớt tay trên, giết hắn cho ta. Số còn lại từ từ chơi tiếp. Đuổi theo, đừng để hắn mang 2 quả trốn mất. Bạch ngọc giới vậy mà không chứa nổi. Quả này rốt cuộc có lai lịch gì chứ? À, đây không phải tiên thuật, đây là yêu ma ăn thịt người, chạy mau, chạy mau. Đã 1 canh giờ rồi, dù ta có đi thế nào, cuối cùng cũng đều quay lại chỗ hòn đá, có khắc kiếm ngân này. Nội tức đang dùng hết rồi, sương mù ở đây có độc, nếu tiếp tục không ra được, ta sẽ bị mài chết tươi mất. Không đúng, nếu là huyễn trận, nhất định có trận tâm để ta phá giải. Đây mới là chân tướng. Chúng ta từ lúc bước vào bí cảnh đã rơi vào bẫy rồi sao? Đan điền tinh hải gần như khô kiệt, ngay cả thần chùy trong thức hải cũng bắt đầu sụp rã. Cứ tiếp tục thế này, sớm muộn gì ta cũng sẽ bị hút cạn sạch bản nguyên. Tinh thần lực không đủ, đến nhẫn chữ vật cũng không mở được nữa sao? Khoan đã, ta vẫn còn bạch ngọc giới do sư tôn để lại. Ta thôn thiên phệ địa quyết, cho ta hút. Huyễn trận thật đáng sợ. Từ khoảnh khắc bước vào không gian liệt phùng, chúng ta đã lọt vào tròng rồi. Bạch ngọc giới vậy mà không chứa nổi, quả này rốt cuộc có lai lịch gì chứ? Hóa ra là đám phấn hoa huyễn linh này đã che mờ ta, mẹ kiếp.
tất cả sức mạnh đều chảy về cùng một hướng. Dưới kia rốt cuộc đang phong ấn thứ gì vậy? Tiểu Bạch. Bạch Phàm, đây rốt cuộc là nơi nào? Thiên nguyên quả của ta đâu? Tỉnh lại đi, đây căn bản không phải bí cảnh, mà là một tòa tế đàn viễn cổ thôn tính tất cả tu sĩ. Đừng nhúc nhích, tinh thần lực của ta ở độ cao 200 trượng đã đạt đến giới hạn rồi. Đó là tiếng của Hình Kiệt. Hắn rốt cuộc đang làm gì vậy? Hắn đang tế tổ. Đệ tử đời thứ 8 nhất mạch, Hình Kiệt. Lấy máu làm dẫn. Cung thỉnh lão tổ xuất quan. Ta. Bên trong quả thực có thư sắp chui ra rồi. Đệ tử Hình Kiệt cung nghênh lão tổ, cầu lão tổ ban cho thần công, giúp đệ tử càn quét bí cảnh. Huyết thụ nhất mạch vậy mà chỉ còn lại loại phế vật như ngươi sao? Muốn trở nên mạnh mẽ rất dễ. Chỉ cần để lão tổ ta nhập thể, cảnh giới nửa bước tôn cấp có thể dễ dàng lấy được. Nhập thể. Mượn cái túi da của ngươi dùng một chút, là vinh hạnh của ngươi. À. Lão tổ, ngài có ý gì đây? Sứ mệnh của ngươi đã hoàn thành. Tiếp theo hãy giao thân thể cho bản tôn đi. Không, buông ta ra. À. Không ổn. Bạch Phàm, ngươi muốn làm gì? Hắn căn bản không phải thu đồ đệ, mà là đang tìm thân thể mới. Tế đàn đã hoàn toàn khởi động rồi. Bây giờ ra ngoài chính là nộp mạng. Không thể để hắn hoàn thành đoạt xá. Bằng không ai trong chúng ta rời đi được đâu. Ta. Đáng chết, huyết khí kết giới này vậy mà lại mạnh như vậy. Hình Kiệt, đừng giãy giụa nữa. Giao linh hồn của ngươi cho ta. Ta sẽ ban cho ngươi sức mạnh cấp bậc linh tôn, khiến ngươi trở thành bá chủ giữa đất trời này. Cút khỏi thân thể của ta. Cho dù bỏ mạng, ta cũng sẽ không mặc ngươi điều khiển. Bỏ mạng, ngươi bây giờ chẳng qua chỉ là nỏ mạnh hết đà. Chi bằng cứ thế vẫn lạc, không bằng mượn sức mạnh bản tọa để tái sinh lần nữa. Đợi ngươi và ta ý chí dung hợp, thế gian này còn ai có thể cản trở. Từ bỏ giãy giụa, trở thành vật chứa của bản tôn, chính là vinh quang lớn nhất đời ngươi. Vinh quang. Vinh quang trong miệng ngươi chẳng qua chỉ là biến ta thành một cỗ thi thể biết đi. Hắn vậy mà lại chủ động tiêu tán tu vi của mình. Ngươi điên rồi sao? Hỗn đản, dám hỏng đại sự của bản tọa. Ta thà mất đi tất cả, cũng tuyệt đối không làm con rối của ngươi. 3.000 năm rồi, mùi vị cô độc này, lũ sâu kiến các ngươi sao có thể hiểu được. Đã thân thể này hỏng rồi, vậy thì dùng người trong toàn bộ sơn động để tế cờ cho ta. Phong ấn bắt đầu mất hiệu lực rồi. Băng huyền thiên tinh quan sao lại xuất hiện ở đây? Băng huyền thiên tinh quan do vạn năm hàn ngọc ngưng tụ mà thành, có thể phong thân xác, có thể dưỡng thần hồn, còn có thể trấn áp thần hồn cấp bậc chí tôn. Nếu phong ấn phá vỡ, người trong quan tài có lẽ sẽ giáng lâm thế gian lần nữa. Cuối cùng cũng đợi được khoảnh khắc này rồi. Ba nghìn năm rồi, linh khí của mảnh thiên địa này vẫn ô trọc như vậy.
Đây chính là khí tức cấp bậc tôn giả sao? Chỉ là dư ba của sự thức tỉnh cũng đã khiến ta không thể thở nổi. Sức mạnh bản tôn ban cho ngươi, mà ngươi cũng dám vọng tưởng mang đi sao? Ta đã có ý thức của riêng mình rồi. Ta không phải con rối của ngươi. Ý thức chẳng qua chỉ là một tia tạp niệm sinh ra trong thần hồn của bản tôn mà thôi. Đã mất đi sự kiểm soát thì hãy quay về bản nguyên đi. Bạch Phàm, lùi lại. Sao? Ngọc Nhi, mau tránh ra. Tiểu nha đầu, muốn giữ mạng thì hãy thả lỏng linh hồn của ngươi. Cộng sinh với ta, ký kết khế ước. Chỉ cần có thể giết được hắn, ta đồng ý với ngươi. Khế ước cộng sinh. Sâu kiến liên thủ, cuối cùng vẫn chỉ là sâu kiến. Thù thiên thương, món nợ 3.000 năm này hôm nay nên trả rồi. Đoạn hồn. Thù thiên sát. Hôm nay ta phải chém đứt gông cùng huyết hồn này, cùng ngươi chết chung. Đoạn hồn chảm. Chết chung. Ngươi thực sự cho rằng những điểm yếu trong ký ức chính là sơ hở thực sự của bản tọa sao? Cái gọi là đoạn hồn của ngươi, thứ bị cắt đứt không phải là liên kết của ta, mà là sinh cơ cuối cùng của ngươi. Ngươi muốn có được sức mạnh huyết hồn, vậy thì ta sẽ đi trước một bước luyện hóa nó sạch sẽ, khiến mưu đồ của ngươi hoàn toàn tan thành mây khói. Hỗn dược. Ta cha, đa tạ ngươi đã giúp ta tịnh hóa cỗ sức mạnh hỗn loạn này. Rất tốt, tiếp tục hấp thụ đi. Hấp thụ càng nhiều, thân thể này càng thích hợp với ta. Rất tốt, đợi hắn luyện hóa hoàn thành, bản tôn liền có thể dung hợp thần hồn, tái tạo thần thể. Chủ nhân, 3.000 năm qua, ngươi vẫn luôn coi ta như một công cụ. Đáng tiếc, lần này ta muốn thay thế ngươi. Xem lâu như vậy rồi, cũng nên cút ra đây đi. Đáng chết, bị phát hiện rồi. Đường đường là linh đấu sư mà cũng dám dòm ngó bản tôn. Đã biết nhiều như vậy thì không có sự cần thiết phải sống nữa rồi. Ngươi đang lợi dụng Lý Vũ. Lợi dụng. Hắn có thể trở thành vật tế cho bản tôn tái tạo thần thể. Đó là vinh hạnh của hắn. Cái gì? Chủ nhân, đối thủ của ngài không phải là hắn. Ta. Nghiệt chướng, ngươi dám cản ta. Bạch Phàm bây giờ vẫn chưa thể chết. Hắn vẫn còn có ích. Ngươi chẳng qua chỉ là một tia thần hồn của bản tôn, vậy mà dám cãi lệnh bản tôn. Chủ nhân, ngài thực sự cho rằng 3.000 năm qua ta chưa từng làm gì sao?
Đây là nhiếp hồn ấn. Không sai. Xiềng xích thần hồn ngài ban cho ta, bây giờ cũng đã trở thành xiềng xích trói buộc ngài rồi. À, ngươi vậy mà dám phản phệ bản tôn. Từ hôm nay trở đi, thợ săn và con mồi đã hoán đổi rồi. Nghiệt chướng, không có bản tôn, ngươi chẳng là cái thá gì cả. 3.000 năm trước, ta là phân thân của ngươi. 3.000 năm sau, ta muốn trở thành chủ nhân mới. Huyết hồn tỏa quy vị. Ta, Lâm Vu. Chủ nhân, ngươi vẫn tự phụ như vậy. Ngươi vậy mà vẫn luôn mượn thân thể của ta để luyện hóa lực lượng phong ấn ư? Không thế thì ta lấy gì để vượt qua hắn? Không thể nào. Đáng chết, vậy mà đã tổn thương đến bản nguyên. Huyết hồn, món nợ này của ngươi, bổn tôn sớm muộn gì cũng sẽ thanh toán với ngươi. Chủ nhân, đợi đến lúc ngài khôi phục, ta đã triệt để thay thế ngài rồi. Hừ, vậy thì cứ chờ xem ai có thể cười đến cuối cùng. Hắn trốn chạy, không phải là từ bỏ, mà là đi khôi phục thần hồn. Huyết hồn, ngươi dám cả gan thôn phệ thần hồn của bổn tôn. Băng Ngọc, cút ra, đây là cơ thể của ta. Bạch Phàm, đừng lại gần, ta sắp không áp chế được hắn nữa rồi. Lâm Vũ, dừng tay. Mau giết ta đi. Ha ha ha, vô ích thôi. Hắn đã thua rồi. Ta sẽ không giết người. Nhất định vẫn còn cách. Nếu thần hồn bị ăn mòn, chỉ có cách đưa thần hồn vào thức hải mới có thể áp chế được. Đành phải đánh cược một lần vậy. Đại ca từ chối lùi bước và đe dọa sẽ lấy những gì hắn muốn trước trận chiến. Mỗi người lên tiếng như thể bị ép phải đưa ra một quyết định khó khăn trong một bước ngoặt bất ngờ của sự kiện. Sử dụng sự nhanh trí của mình để nhận ra rằng sân nhà có chứa từ trường, sửa đổi thành danh tiếng của một băng đảng đàng hoàng. Tin rằng toàn bộ tình huống là một sự lãng phí thời gian. Hắn lăng mạ nhóm và từ chối coi trọng họ. Nhưng sự căng thẳng gia tăng khi họ tiết lộ rằng họ được cử đến bởi Shirley Chay Vichersen với một nhiệm vụ duy nhất là dạy cho DL một bài học. Thay vì lùi bước, LL chấp lại thêm một kẻ nữa đến. Không tệ. Vừa vặn đỡ công ta phải đi tìm ngươi. Buông cô ấy ra. Được thôi, vậy thì lấy thân thể của ngươi ra để đổi. Thân hồn vậy mà lại mạnh thế này. Ta sẽ kéo chân hắn. Ngươi mau đoạt lại quyền kiểm soát thức hải. Các ngươi thực sự nghĩ mình có thể thắng sao? Bạch Phàm, kỳ thực thứ ta muốn từ trước đến nay vốn không phải là nàng ta, mà là thân thể của ngươi. Thân thể của Lâm Vũ chỉ giúp ta khôi phục thực lực, còn ngươi mới chính là vật chứa hoàn hảo thực sự. Mơ đi. Nơi này là thức hải của ta. Thôn Ti,
thôn phệ chi lực. Thì ra là thế. Xem ra không thể tiếp tục chơi đùa với các ngươi nữa rồi. Không ổn, hắn đang mượn sức mạnh của tế đàn. Lâm Vũ, mau đoạt lại thức hải. Hắn giao cho ta. Luồng thôn phệ chi lực này, vậy mà có thể ma mệt thần hồn. Thức hải bản nguyên đang hồi phục rồi. Nơi này là thức hải của ta. Ngươi không có tư cách chiếm cứ. Đối thủ của ngươi là ta. Ngươi buông ta ra. Không, ta đã mưu tính 3.000 năm. Không thể bại ở đây được. Chấp niệm 3.000 năm nên kết thúc rồi. Ra không còn nữa sao? Chỉ cần ta vẫn còn tồn tại, hắn ta vĩnh viễn cũng không thể thoát khỏi ta. Vậy thì hôm nay triệt để kết thúc đi. Bạch Phàm, ngươi dám thôn phệ ta sao? Ngươi mà nuốt ta, ha ha ha. Cử Thiên Sát cũng sẽ nhắm vào ngươi. Ít nhất là hôm nay. Lâm Vũ không cần phải chịu sự khống chế của ngươi nữa. Đợi đã, ngươi mà giết ta, Cửu Thiên Sát sẽ lập tức tỉnh giấc. Ý ngươi là gì? Ta từ trước đến nay chưa từng là sức mạnh của hắn. Ta chính là phong ấn. 3.000 năm trước, đám người kia đã chia nhân hồn của Cửu Thiên Sát thành 2 phần. Một nửa dùng để trấn áp, còn một nửa chính là ta. Bạch Phàm, rất nhanh ngươi sẽ hiểu thôi. Thứ thực sự đáng sợ chưa bao giờ là ta. Có thể phong ấn được không? Chúc ngươi sinh nhật vui vẻ. Ngoại trừ ngươi ra, không còn ai làm phiền bổn tôn nữa rồi. Luồng khí tức này mạnh hơn huyết hồn quá nhiều. Chính là các ngươi đã phong ấn huyết hồn sao? Hôm nay có thể phong ấn ngươi lần đầu, thì cũng có thể phong ấn ngươi lần thứ hai. Thu Phi, sở hữu linh lực tinh thuần đến nhường này. Còn có người nữa. Vậy mà có thể tái phong ấn huyết hồn. Lùi lại. Cũng còn chút bản lĩnh gánh vác.
Thôn Ti. Bạch Phàm. Đến nữa đi. Chịu một chiêu của ta mà còn đứng dậy được. Không tệ. Thì ra là vậy. Hèn gì huyết hồn lại chọn ngươi. Thân xác của ngươi so với những gì bổn tôn chuẩn bị trong suốt 3.000 năm qua đều hoàn mỹ hơn nhiều. Đừng hòng, yên tâm, bổn tôn sẽ không giết ngươi bây giờ. Vì người chết thì không thể đoạt xá được. À, khí tức của hắn biến mất rồi. Không phải biến mất, là cố ý khiến chúng ta không cảm nhận được. Cẩn thận. Phản ứng tốt lắm. Đáng tiếc vẫn chưa đủ. Ha. Ngươi rất khá. Nếu cho ngươi 10 năm, có lẽ thật sự có thể đứng trước mặt bổn tôn. Không cần 10 năm. Hôm nay ta vẫn có thể ngăn ngươi lại. Kiếm chiêu này cũng có chút ý tứ. Phong Thiên Trận. 3.000 năm trước, chính là đám người này đã trấn áp bổn tôn đến tận bây giờ. Người phong ấn ta đã chết rồi. Ngươi còn kém xa lắm. Hắn muốn phong tỏa nơi này. Bổn tôn đổi ý rồi. Vốn định đợi thêm chút nữa, nhưng giờ bổn tôn không thể đợi thêm được nữa rồi. Dãy rủa đi, càng dãy rủa. Bổn tôn càng thích thân xác này. Những xiềng xích này kết nối với toàn bộ tế đàn, không thể chặt đứt. Đây là tàng hồn tế đàn nơi bổn tôn ngủ say 3.000 năm. Ở đây, bổn tôn chính là quy tắc. À. Lâm Vũ, dừng tay. Mục tiêu của hắn là ngươi. Ta sẽ tranh thủ thời gian cho ngươi. Thiên tỏa phong linh. Dùng bản nguyên của bản thân để thúc đẩy phong ấn. Cũng có vài phần bóng dáng của năm xưa. Lâm Vu. À. Hàng tinh. Hờ hờ. Thân xác hoàn mỹ như vậy, không thể tiếp tục bị hủy hoại nữa. Bạch Phàm. A ha. Hờ. Yên tâm đi, bản tôn không giết ngươi đâu. Vì ngươi sắp trở thành thân thể mới của bản tôn.
Mơ tưởng. Nơi này mới là nơi bản tôn thực sự chuẩn bị suốt 3.000 năm. Thân thể của ta, ngươi đừng hòng lấy đi. Nhục thân hoàn mỹ này, thiên phú vô thượng này, tất cả đều sẽ là của bản tôn. Ha ha ha. Từ bỏ dãy dụa đi. Trước sự áp chế cảnh giới linh hồn tuyệt đối, ngươi chẳng qua chỉ là con kiến hôi. Muốn nuốt ta ư? Vậy thì ngọc đá cùng nát. Điều này không thể nào. Tinh thần lực của ngươi sao có thể đả thương được bản tôn? A ha ha. Dừng tay. Cho ta dừng lại. Vô ích thôi, thắng bại đã định. Thân hồn của ngươi, bản tôn thu nhận vậy. Cái này là gì? Trong thức hải của ngươi sao lại có thứ này? Thứ như kiến hôi cũng dám nhung chàm nơi này. Tha mạng à. Tiểu tử này quả thực mạng lớn. Bạch Phàm đâu? Còn những người khác đâu? Đừng nhìn nữa, Tiền lão ca. Bí cảnh đã triệt để rơi vào không gian loạn lưu rồi. Người bên trong sớm đã chết sạch. Thiên sát, nói cho ta biết, rốt cuộc ngươi biết những gì? Cô gái đó có thân phận đặc biệt. Nếu cô ấy thực sự xảy ra chuyện trong bí cảnh, bầu trời đại hạ này thật sự sắp thay đổi rồi. Điện chủ, bí cảnh sụp đổ. 100 tên thiên tài không một ai sống sót. Bạch Phàm tuy là đệ tử của Đan lão, nhưng chỉ sợ cũng đã ngọc đá cùng nát với tên ma đầu hiếu chiến kia rồi. Thuộc hạ đề cử, lập tức bẩm báo chuyện này lên tổng điện. Bẩm báo cái gì mà bẩm báo? Đệ tử của Đan lão chỉ là mất tích, không ai tận mắt nhìn thấy cậu ta vẫn mạng. Lý Hoa, nhớ kỹ thân phận của ngươi. Bình Dương thành này nổi gió rồi. Tiểu Bạch Phàm, ngươi là cái họa hại này tuyệt đối sẽ không chết đâu. Ngươi vẫn chưa báo thù, vẫn chưa dẫn cẩu ra ăn khắp thiên hạ, sao ngươi có thể chết được chứ? Đã không tìm thấy ngươi, vậy cẩu gia ta sẽ chờ ngươi ở cực đông của đại lục này. Ngươi nếu không đến, cẩu gia sẽ san bằng cả thiên hạ này. Cha ơi, cha nhìn kìa, đằng kia có một người đang nằm. Vẫn còn hơi thở. Xương cốt của thiếu niên này đã gãy hết rồi, vậy mà vẫn còn sống. Đây là đụng phải tà ma lớn cỡ nào chứ? Tiểu Nam, con chèo thuyền về thôn đi, mau đi mời thôn trưởng và lang trung tới. Chậm một chút, hậu sinh này sợ là không qua khỏi đêm nay đâu.